Đây ba với Môn bây giờ mình đi bắt con ve nha. Đó, đi vô vườn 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 ba bắt con ve nha. Rồi đứng xuống này, đứng xuống. Ôi dạ. Trái này là trái gì đây? Chanh dây. Chanh dây hả? Con thấy chanh dây nhiều chưa? Ừ. Đi vô vườn thỏ coi nè. Thỏ đi ngủ hết rồi hả? Để mình vô mình coi nha. Ừ. Bước qua luôn con. Bước qua. Ở đâu ta? Ở đi đâu hết rồi? Tiếng gì đây? Ve sầu kêu ve ve. Rồi mình đi xuống mình coi con ve nè, tiếng ve mùa hè nè. Rồi con đi đi. Đó con nghe không? Đâu con thỏ ở đâu? Chù, mình chạy tới trên dây nè. Lâu giờ con thấy con ve chưa? Chưa. Rồi bây giờ mình xuống mình bắt con ve nha. Rồi đi xuống coi. Ve nó kêu ở đâu vậy ta? À không, cái đó là con bọ. Đây để ba bắt con ve cho. Rồi mình đi bắt con ve này, rồi con đi qua luôn. Xuống vô bà nội luôn. Rồi đi xuống kia khỏi nắng. Đây Moon về vườn bắt con ve với nội đây. Ui cha, con nghe tiếng ve nhiều không? À bây giờ để ba bắt con ve thử nha. Này có hai con ve đang cưỡi nhau nè. Đây. Đó, hai con ve đang cưỡi nhau. Con thấy không? Đây nè, chị nè. Muốn đi thăng bằng qua vườn bà nội. Mình đi thăng bằng qua. Đây là muốn đi qua vườn bà nội nè. Con đi bắt ve hả? Muốn đi coi hồ nước nè. Đi con. Đi. Ây da. Đây cái hồ nước nó cạn rồi. Rồi đây. Rồi Moon đi qua cầu. Yeah. Rồi đi lên nhà bà nội đâu? Hướng nhà bà nội đâu? Rồi đi thẳng luôn. Rồi chui qua gốc dừa luôn. Rồi đi lên trên này luôn. Đi lên trên này khỏi nắng luôn. Đi vô khỏi nắng. Rồi bước qua luôn. Trên này nè, trên này nè. Đi thẳng đây nè.
Mẹ ở trên rồi. Rồi con đi thẳng đi. Rồi đi xuống. Đến nhà nội má. Trời ơi sao nhốt ba ở lại, mở ra cho ba đi vô chứ. Nhanh nhanh nhanh, đi thẳng luôn, đi thẳng luôn. Không, đi bên này chứ, cái đó là qua vườn cà phê rồi. À con muốn qua coi cà phê hả? Đây là vườn chanh dây đúng không? Rồi đi lên, đây là An Thọ rồi, đi lên nhà bà nội nè. Con giới thiệu coi đây là gì? Đây là vườn gì của ông nội đây? Rồi chạy vô khỏi nắng, nhanh nhanh nhanh.